Rồi, mình đang xem là mình đang chuẩn bị mình theo dõi cái buổi họp thành phố Westminster nha. Rồi mình sẽ truyền hình trực tiếp để coi thành phố đang cái gì. Bây giờ là trên YouTube để coi họ có phát hình chưa nha. Còn hồi nãy phải log in thì thấy mà sao nó bị sai rồi. Tức là bây giờ là 7 giờ trên tinh thần là 7 giờ thì là họp. Hồi nãy phải log in có bộ sai rồi. Chỉ cần phải theo dõi nghe họ và họ không thấy mình chỉ vậy. Nói các bạn hãy lấy giấy viết và ghi để chuẩn bị chút nữa phải phát biểu đó. Tức là đây là Christine Ford, là quân tổng trị của thành phố Westminster, đang được điều hành cuộc họp qua Zoom. Bữa này là thứ Tư ngày 9 tháng 2 năm 2022. Là thành phố Westminster là sẽ có cái buổi họp mỗi 2 tuần. Mỗi 2 tuần có phải họp một lần và họp qua Zoom chứ không có họp nó gọi là mà hồi nãy chiều nó nóng, đi không có chuẩn bị áo quần gì hết, là may mắn ở trong xe nó còn sót lại một cái áo sweater này, chứ còn không là tiêu rồi. Bây giờ mình có nó nóng mình không mang theo áo ấm, không có mang theo áo len và áo ấm gì hết. Viết một số câu để mình có thể đọc biển nha.
Tức là nếu vậy là phải cũng có trễ như vậy, tức là trên tinh thần là 7 giờ họp, bây giờ là 7 giờ 11 mà thành phố là cái hệ thống tin thì cũng chưa có thành ra là nói chung là vậy là mình bắt đầu là đúng giờ. Bây giờ là họ kêu là vì có trở ngại kỹ thuật thành ra họ là trong lúc đó phải cập nhật một số thông tin để trước nước cập nhật. Bây giờ họ bắt đầu rồi. Bây giờ ông Chí Tà đã bắt đầu khai mạc buổi họp. Hello Derek, phải. Mình sẽ cố gắng mình thông dịch được lúc nào hay lúc đó nha.
là bây giờ họ chuẩn bị họ có lời coi như là and to the republic for which it stands, one nation, under God, indivisible, with liberty and justice for all. họp và những buổi lễ giống như các loại liên hệ nào vô trung thành với tổ quốc, trung thành với trách nhiệm mình. Hy vọng là những thành phố sẽ có những cái quyết định sáng suốt và cầu nguyện Thượng Đế là sẽ phù hộ cho những thành viên hội thành phố, phù hộ cho tiểu bang, cho Hoa Kỳ. Bây giờ là cái người gọi là trưởng lý, không phải là dịch vụ thứ chính mà là trưởng lý của thành phố sẽ tường trình. Meeting is being recorded. As well as late communication updating item number 3.1, reflecting the appropriate votes, which are posted and available on our city website. And lastly, I'd like to introduce Emergency Service Coordinator Robert Acosta to give us a COVID update. Tức là cô ta giới thiệu anh Robert Acosta, Emergency Service, là những cái dịch vụ emergency là cấp bách, cứu hộ. Ông ta nói là cái dịch là bắt đầu có chiều hướng giảm. Và truyền thông đại chúng đã hầu hết đã quảng bá, đã loan tin là gần như là những cái luật mà yêu cầu bắt phải đeo khẩu trang không có còn hiệu lực nữa. Và có thể áp dụng trong những học khu, trong những trường học. Nhưng mà riêng thành phố Los Angeles thì có cái luật riêng của họ, có lẽ là ở thì bệnh dịch vẫn còn nghiêm trọng, thật ra họ chưa nới lỏng. Tức là ông ta nói là mặc dù bây giờ cũng là có những cái ca lây nhiễm nhưng mà so với hồi xưa thì là cái nó giảm rất là nhiều rồi. Và có chỉ dấu cho thấy là cái chiều hướng bệnh dịch sẽ giảm. Ông ta nói nghe và anh ta nói là ở trước tòa thị chính có một cái lều để mà thử nghiệm thì như là nó là có thử 50 người một ngày hay là 50 một tuần gì đó, em có quên mất. Và ông ta nói là theo cái chiều hướng như vậy nó sẽ tiếp tục theo cái đi xu hướng đó, có nghĩa là nó có lẽ là đại dịch nó sẽ qua đi trong một thời gian sắp tới, thời gian ngắn. Ông ta nói là đây có lẽ là cái lần họp cuối cùng của ông ta với thành phố để mà báo cáo về cái tình trạng đại dịch. Ông ta nói là ông ta đã từng tham gia vào những cái sự kiện mà
gọi là cứu hộ mà nguy kịch, emergency response đó. Coordinator là cái người điều phối để mà đối phó với những cái tai ương đại dịch từ năm 1965 khi mà cái bùn chứa nước nó bị bể. Ông ta nói là ông ta hy vọng sẽ còn giữ được những cái quan hệ hữu nghị thân thiết, tình bạn bè với thành phố, với những nhân viên của thành phố. Thời gian vừa qua, ý ông ta nói là có trải nghiệm vừa qua những cái là mối quan hệ thì rất là có những cái kinh nghiệm rất là đáng nhớ, tốt đẹp. Cái người thay thế ông ta sẽ là David Segura. David Segura là hồi xưa là hình như làm cho thành phố Long Beach, tức là sẽ người là điều phối để mà lo về những cái dịch vụ cấp bách, nguy cấp, nói chung là đối phó với thiên tai, đại dịch ví dụ như vậy. Giống như ông ta chia tay và hy vọng là cái người thay thế ông ta sẽ là hoàn thành một công việc tốt đẹp hơn. Tức là không những chỉ thay thế tôi mà sẽ còn cải thiện, làm cho tốt đẹp hơn nữa. Cảm ơn ông, tôi rất là trân trọng cái lời chúc. Tức là ông ta nói là ông ta đã có cơ hội để làm việc với những người mà hướng dẫn ông ta để mà bắt đầu công việc, họ rất là useful, rất là thân thiện và hữu ích, hiệu quả, để mà ông ta có thể thực hiện được những cái tác động tích cực. Tôi hy vọng, tôi mong chờ để mà bắt đầu công việc, làm việc với thành phố. Chí tạ cảm ơn ông Robert Costa đã giúp thành phố trong thời gian qua. Hình như hồi xưa ông này cũng là cảnh sát cứu hỏa là gì đó, tức là giám đốc của sở cứu hỏa của thành phố. Thì chứ ta nói rất là trân trọng tri ân ông, đóng góp của ông. Người viên tại đó nói là chỉ muốn chào và chúc ông những điều tốt đẹp. Cảm ơn ông dành cho đã phục vụ thành phố. Ông Carlos cũng muốn cảm ơn ông Robert. Cho chúng ta cập nhật thông tin, cảm ơn rất nhiều cho những cái sự làm siêng năng cần mẫn của ông. Chúc ông nhé, và trong các gia đình, và cũng hoan nghênh ông D.
phát biểu. say goodbye to Mr. Muốn Robert có lời chia tay với ông your position, your position is Costa. difficult. Sometimes you have to deliver bad, very bad news. Có lúc phải báo cho chúng tôi những cái thông tin xấu, không có được tốt đẹp lắm, tức là những cái tin buồn. Và cảm ơn cho cái sự lãnh đạo của ông. Ông nếu mình chỉ nói là tôi cũng vậy. Ông ta nói là rất là vui và bây giờ dịch đã giảm bớt. Cũng xin chúc ông may mắn. Cảm ơn. Hello, everyone. We absolutely have sitting manager report tonight. I'll try to keep it brief. Và đến đây là công ty của tổng thống chị. Thank you to Robert. Cũng cảm ơn ông Robert và Thomas Song. Division Chief, and then, of course, Và ông cảnh sát chief mới. Service Coordinator. So thank you, Robert, for everything you've done for the community and for our organization and reaching back. Other news. Recently, there was a small rumor that was circulating on social media, so definitely want to address that. Recently, staff became aware of those rumors, and essentially the posts that were circulating said that there was an imminent full closure of the mall. And I wanted to put that up for everyone community, that staff meets regularly with the mall to provide updates on the status of city projects, particularly on the 405 project. The staff did reach out Xin to lỗi the các bạn, mall nhà to phải verify this. viết xuống một số những cái chi tiết thông tin các bạn không có thông dịch. Tại vì cái chuyện này nó có vẻ là chi tiết quan đến vấn đề chi tiết kỹ thuật của thành phố. Và nghĩ là chúng ta cũng không quan tâm nhiều. Nếu mà các bạn nào muốn theo dõi thì có thể vào vài ngày nữa thì thành phố họ sẽ in ra, họ sẽ có lên cái bản trước đó, đó là cái bản viết thì đó sẽ có chữ viết hết thì mình sẽ đọc được nếu mà các bạn nào muốn theo dõi. Over at the senior center, which would be nice. They are very important at 12 p.m. Family Resource Center. Tức là phải chỉ cố gắng dịch những cái điểm chính thôi chứ còn không thể nào dịch hết toàn bộ những cái gì họ nói được. On February 16th, and then recreation division. I know everyone's kind of wondering about the status of classes that are happening. We've seen an expanded registry since the first of the year with almost 300 participants enrolled in our contract classes. So that's exciting. Things are starting to return to normal. And then over at the senior center, they are nói về những cái dịch vụ, những cái họp những cái dịch vụ cho những cuộc đàm. Definitely a lot of activity going on there. Over HR, we Và về have vấn đề nhân sự, a couple of hires. đã mướn thêm một vài nhân viên. Is going to be starting soon, and she's going to be our HR analyst, and that will then make the department whole. So our HR department will finally be whole. We also just recently hired our accounting manager, which is Amy Wu. So we'd like to welcome both Amy and Doma to our team. Let's see. Other than that, public works. We have a playground renovation project. Initial playground equipment at both Margie and West Department on the estimated completion date in the middle of March, and we touched on that last week. Bolsa, the undergrounding project, the utility project. That project, it's collaboration between cities, California Edison, and other utilities. It is ongoing with several phases underway in the next coming weeks. But traffic has been severely impacted due to lane closures, so I know we've been receiving some complaints, some concerns about traffic flow. The businesses around there, you will continue to see activity, but
the businesses that are there will be notified of upcoming activities, so just please be patient with the construction efforts. Bà đang nói là có một số những đường phố đang được xây nó sẽ có những That sự is ùn tắc happening along và Westminster kêu Boulevard gọi mọi người between là kiên nhẫn. Bolshevika and Rancho Road. A contractor's been working on that. Obviously, it's going to be impacting traffic as well. But the majority of that work is not going to be taking place until dry season, which begins on April 15th. Which is strange because we're in summer season right now, but we'll be, so we'll be having some construction work on that side as well. So there's a lot of activity going on right now, so please just everyone bear with us. This last Saturday, the city assisted with the parade that was held on our city streets. Bà đang nói về That cái was thực a tế, private event that was đó là một cái việc by sự kiện cá nhân tư the nhân. city for that. And I just wanted to note that our Bạn city staff muốn worked very hard nói là nhân viên đã làm việc hết sức parade forward in as safe a manner as we possibly could. để So I wanted to take this opportunity to just thank our staff that worked và really muốn hard. cảm ơn nhân viên những người đã bỏ tâm huyết công sức ra để thực hiện cũng như hỗ trợ cái kinh tế. It's just great to see everybody out there and Và enjoying nói là rất and vui having a good khi time, thấy được also mọi người tham gia cái having kinh a tế good time safely. So có thank một you our staff for that. And of thời course, our gian counterparts over in Garden vui Grove, vẻ Garden khi mà Grove tham gia Valley. viếng hành Tết. I feel like I'm missing someone there, but but some of our other cities that helped out with the event. So Và cũng muốn cảm ơn những cái thành phố láng giềng đã tham gia hỗ trợ viếng hành Tết. just kidding. I do have one more thing. Còn một chuyện We have a couple of vacancies on. Just kidding. À, We have a couple of vacancies tức là bây giờ thành phố đang a few of our commissions. đăng So I wanted to note that we are quảng cáo muốn người accepting một applications. số There's a planning commission chức vụ, vacancy on the tức là những cái vai trò commission. mà đang trống. Nếu mà ai muốn ghi danh mà apply thì có thể liên lạc, tức là có thể nữa là một cái chức vụ liên quan đến quy hoạch thành phố, rồi đang lo về công viên dịch vụ. Nói chung là quý vị nào muốn có khả năng muốn phục vụ thành phố thì có thể liên lạc để mà hỏi thăm và apply ghi danh đăng ký xin việc. Và hình như hết hạn đăng ký là ngày 15 tháng 2. Ngày 15 tháng này tức là khoảng một tuần nữa. Cái này không phải là chỉ định mà là giống như đi mướn việc, đi xin việc thì họ xét được cùng. For the planning commission, it would be Councilmember Nguyen's vacancy for community services and recreation. That was Councilman Doe's vacancy. Đang là dịch vụ I don't have that off the top of cộng my đồng head, but I believe that và was ủy ban quy hoạch có chỗ khá quan trọng. Rồi cũng như cái công việc khác nữa. sorry. Tức là cái kèo về hồ đó khi bị hội đồng số đồng ý một phiếu cải thiện và có được là do viên sau mới mà chịu nhiệm thì bây giờ thành phố kêu gọi muốn ứng cử thì cái việc này bây giờ để This is the time of the meeting. Members of the public may address the council regarding any items on the agenda. tức là cái phần phát biểu này là phải được trước tại phát biểu có liên quan đến nghị trình đang sẽ đem ra hành hạ. Còn cái phần phát biểu nếu phải tham gia là ai nói gì nói, có 5 phút 10 phút gì muốn nói gì nói. Còn hôm nay buổi chiều là sẽ có hearing tham khảo ý kiến với lời chia khoảng 4 khu vực và 5 khu vực. Tại sao khi mà nghĩ coi cử tri cư dân
City Council. chào thành phố. I am a resident of City Tôi là cư của Westminster. Yes, I want Qua from the region. tôi đã thấy rất nhiều thành những cái mình tìm phát hiện. Tuy nhiên 4 years, 4 năm vừa qua I saw many officers tôi thấy những cái người dân not fulfill không có hoàn thành cái vai trò for the residents ờ, of Westminster. trách nhiệm họ đối với người dân. They can concentrate on Họ không thể tập trung fake news. mà chỉ những tin đồn nhảm The city matter. để mà đối mặt. This is not for our city. Điều đó không có xem là những cái gì Have to concentrate. quý vị phải tập trung, City can phải lo cho công việc của thành phố. Và bây giờ know that in city tôi biết trong thành phố mình có người xấu tốt và người tốt, người xấu và người là ly xấu xí, người đẹp trai, người thiện, người ác, người xấu xí. for and go Nó để quy ứng xử. because he is lost an echo. So Các bạn tôi lại đang lên án ông tại chỗ innocent people in city of Long Beach. nói là những bệnh viện ông hồi xưa cảnh sát viên tại chỗ đã thi hành công vụ đã gây ra một cái chết người. Và cái này đã như là đi về vấn đề tấn công cá nhân, không có liên quan gì đến cái chuyện của thành phố. Đó là đúng ổ thôi. Đó là một kiểm soát những cái quyết định, những cái phiếu bầu họ, mình không có quyền lôi được từ họ ra để mình yếu tố mình bùi nhọn. Dạ, tức là cái chuyện cá nhân thì không được đem ra thảo đây. Ý là nói là chỉ những cái hành động quyết định của họ liên quan đến việc ông đây chỉ là cái chuyện xấu xí và không thể chấp nhận được. Đối với cư dân của thành phố và đó là cái mặt xấu xí. Tôi nghĩ cái người này phải rất là thương buồn ta, mà bây giờ cũng 70 tuổi rồi, nhưng mà nếu mà sau này cái tìm hiểu biết con người thật của ta rất đáng tin, tại vì có một thời gian 5-10 năm phải làm việc với ông ta và cũng những cái mặt cộng đồng ông ta cũng đã những vai trò gớm cũng lại chuyện đưa ra cái ý tưởng cái này kia này nọ lắm, mà cái sợ cái con người của ông ta rất là đáng tin. Ông ta đã tắt microphone của Khải khi mà Khải phỏng vấn Tony Bùi, Khải đưa Tony Bùi số gạch đó. Các bạn thấy bây giờ cái vuông mà hay gắn lên trên cổ áo cái mà vô tướng hình này thì sau khi phỏng vấn xong thì Khải chiêu lại có một người đến nói Khải trước lần trên khoan đi theo Tony Bùi Khải lấy lại microphone, nhưng mà có tại vì người này cứ mất việc thành ra cũng ý thôi gọi vài ông ta thôi. Và đến tuần sau khi mà anh đó và sau đó gọi ông Nguyễn Lân cho đến đó, tức là sự Nguyễn Lân ở đây võ là báo Việt Mỹ để mà nhắn tin là ông Tony này cũng giữ cái microphone của Khải có gì lúc đó Khải nghĩ là bạn bè với nhau, Khải nghĩ là cái gì nói dùm anh Tony Bùi anh Khải đến nhà anh là ảnh ghé chỗ nào để Khải ghé là Khải lấy cái microphone, nhưng mà cuối cùng là không thấy trả lời trả vốn hết, tức là Nguyễn Quốc Lân cũng không trả lời, không có lời. Khi đó là còn gặp với nhau rất là thường xuyên thì Khải cũng không nói gì, thì Khải chỉ nhắn tin cho Tony Bùi thôi. Khải nói thôi nếu mà Khải số phone của Tony Bùi để Khải gọi, nhưng mà đến lần hôm sau Khải gặp mặt Khải hỏi, chúng ta chối, ông ta nói là không, ông ta không hề lấy, ông ta đã đưa lại cái microphone cho Khải rồi, và ông ta không biết rằng là khi mà Khải phỏng vấn ông ta
thì phải quay hình ông ta và ông ta cũng đeo cái microphone đó, và khi ông ta bước đi về, ông ta bỏ về á, và về hướng xe của ông ta thì phải quay, và rõ ràng quý vị sẽ thấy là cái clip đó là quay cái hình ảnh ông ta đeo cái microphone phải đi về xe của ông ta, và ông dám trên đảo chủ ông ta nói là ông ta không có lấy mà thật sự ông ta lấy dùng được bán, nhưng mà đó là một động phá hoại thôi. Giống như gần đây quý vị thấy họ chỉ phá hoại, họ ăn không được, họ đạp đổ, họ đi thuộc vỉa hè, dơ bẩn để mà tìm cách phá hoại công việc của người khác, thì đó là phải rất là không tôn bụng. Cũng như là ông ta là đã tham gia những cái đám tào lao để mà đi náo loạn ở chùa Bảo Quang. Nếu mà quý vị nào theo dõi cái sự kiện xảy ra chùa Bảo Quang, ta thấy Tony Bùi con người rất đáng tin, tức là con người chẳng ra gì mà cứ giả vờ ra vẻ là một người tu hành đức cao trọng vọng vô trong chùa đứng nói chuyện, nhưng mà tại lâu này ta thấy ông ta chỉ là con người rất giả dối, chân cháo chơ chẽn, vô liêm sỉ. Bằng chứng là ông ta, các bạn thấy mà lên phát biểu như vậy mà để người ta phải cho mình câm miệng, tức là mình lên phát biểu mà mình đi đấu tố lôi chuyện cá nhân ra, mình nói xấu người ta, trong khi giả dụ là mình lên giống phải phê bình những cái quyết định của người dân cử, chứ không phải lôi chuyện đời tư người ta để mà nói xấu. Rất là thấp hèn, đê tiện. Chính ông cảnh sát, ông luật sư thành phố cũng nói những cái chuyện mà láo xạo. Mình không thể tự suy diễn, mình cho cái đó là sự thật, rồi mình lên phát biểu ngay chúng công cộng, rồi mình bịa chuyện, mình nói xấu cái khác. Đó là những cái hành động của những kẻ ngu muội mọi rỡ, đáng khinh, kẻ tồi bại, hạ đẳng, xúc vật. Không biết đại phạm nào đến giờ nghe xong có dám cốt lại trên nửa vòng kết hay không? Tức là Tony Bùi là con người rất đáng khinh, là cái chuyện bây giờ rõ ràng ai thật ai nói giả là báo Reuters họ đã đăng tải rồi, và cộng đồng thầy nghĩ cũng biết rồi. Cụ thể là bây giờ chính cái họ mới đây người ta nói là cái vấn đề đại dịch nó đã coi như sụt giảm và gần như nó sẽ qua đi, mà trong khi có một số thành phần phá hoại vẫn tung tin vịt nói là vì chết người tràn lan có 500.000 người lấy bệnh, chết mấy ngàn người, thành ra bây giờ phải bãi bỏ diễn hành. Vậy mà cũng có người mà mặc giày chân cháo chơ chẽn tin và đi loan truyền những tin vịt láo xạo vô lối như vậy. Mà Tony Bùi bây giờ lên ra vẻ đạo đức, lên phát biểu mà thấy vô liêm sỉ, ai nói xạo ai nói thật thì rõ ràng như vậy, còn lên mà chân cháo mà nói những cái chuyện tào lao. Yeah, can I just clarify something here? The city council, for items that are not on the agenda, can, under the law, will briefly respond. Tức là ông luật sư coi như là trang, chứ không phải nói là mình phải ngồi yên để cho đấu tố bị chuyện mà ta bôi nhọ mình. Không, nếu mà có người nào nói như vậy thì quý vị có quyền lên tiếng, chứ không phải là tức là quý vị đừng có bắt người ta im rồi để mà quý vị ba người cùng nhà lên nói thì không được. Ông Carlos nói về cái chuyện nói là ông đòi giật tường trần á, thì anh Carlos ông hỏi luật sư là bây giờ
thành viên hội đồng phố, đa số thành viên hội đồng thành phố, kể cả đa số quyết định thì có quyền dẹp bỏ những cái tưởng ở trên cái đất tư nhân hay không, trên những cái bất động sản, cái phần đất của tư nhân hay không, thì họ nói là không. Private property là đất tư nhân, không phải của thành phố. Thì họ có sự tự thì thành phố không có quyền quyết định bỏ dẹp hay là bỏ gì hết, trừ trường hợp nó gây ra gọi là tai nạn, nó có thể là ảnh hưởng đến an ninh trật tự của thành phố, thì đó là liên quan, nó gọi là đến cái cooling, tức là đến về vấn đề quy hoạch, về luật lệ, chứ không phải nó là quyết định là tôi thích dẹp là tôi dẹp, cái hai cái nó khác nhau. Tức là coding thì bây giờ không cần đại đa số, vì sao mà ra đó vi phạm thì có quyền yêu cầu cái cơ quan nào đó hướng họ xử phạt hoặc xử lý nếu mà nó gây ra nguy hiểm, nó cháy, nó vi phạm luật, vi phạm luật. Còn cái mà nói là quyết định hay không thích, đó là tôi có người tôi không thích cái từ đó, bây giờ tôi yêu cầu thì rõ ràng là thành phố quyền đó. Bây giờ người bên tài đó nói cái tin đồn thành phố đang muốn đòi là cái đất mà hồi xưa đã bán cho chùa Điều Ngự, và tính đòi truy tố hòa thượng Thích Viên Lý và hòa thượng Thích Viên Huy. Và người bên tài đó hỏi là bây giờ là quý vị đã có nghe hội đồng phố chúng tôi đã có cái bàn bạc, đã có những cái quyết định liên quan đến những cái chuyện như vậy chưa? Sorry, let me unmute myself there. So I know we could actually go on for an entire evening full of fake news. Cái cô có lẽ là chúng ta có thể bỏ nguyên buổi tối để nói về đề tài này. Và nhưng mà không, chúng ta không hề có đưa ra những cái quyết định, cái hành động gì để mà làm những cái chuyện như ông vừa ra. Tức là thành phố chưa hề bàn bạc để mà có những cái quyết định hay là muốn thực hiện cái chuyện truy tố hoặc là lấy lại những đất của đã bán cho chùa Điều Ngự, và truy tố, điều tra truy tố hòa thượng Thích Viên Lý và Thích Viên Huy. Luật sư ông xác nhận, ông nói là đúng, tức là chưa hết một cái đề nghị nào đòi gỡ bỏ cái tượng hay là đòi lấy đất hay là đòi truy tố hòa thượng Thích Viên Lý hoặc là Huy. Và người kia nói là quý vị nào cư dân mà thắc mắc mà lo sợ cái việc liên lạc với quyền tổng quản trị Christine Gordon, và cô này mặc tên Mỹ hoàn toàn, tại vì là họ là vợ chồng nhưng mà cũng là người Việt, nói chung là cô ta là người Việt, thành ra quý vị cứ việc lại vô thành phố Westminster xin gặp tổng quản trị và cô ta sẽ nghe hiểu tiếng Việt. Và cô cũng đang kêu gọi, đúng ra là phải làm cái chuyện này, tức là truyền thông Việt ngữ muốn tìm hiểu về những cái chuyện gì, những lời đồn hoặc là những việc làm quyết định của thành phố, thì cứ việc gọi cho cô ta. Get in contact with a council member to get a hold of me. I can certainly, direct anyone's concerns about what's going on with the city. One of my staff members can assist or myself. Nếu mà quý vị liên lạc với những người viên thành viên thành phố thì họ cũng sẽ chuyển chúng ta đến với cổ, và cổ sẽ coi như tiền, nếu mà cổ phải giải quyết trực tiếp thì cổ sẽ giải quyết, còn không thì cổ sẽ chuyển qua nhờ những cái trưởng phòng để mà trực tiếp giải quyết những cái yêu cầu, những cái sự quan tâm, những cái gọi là vấn đề mà chúng ta cần phải tìm hiểu giải quyết. Và Khải có thể làm chứng, tức là hồi xưa lâu rồi Khải, khi mà cô Christine Gordon còn làm trưởng lý clerk, tức là hãy liên lạc với cổ thì cổ rất là vui vẻ, rất là gọi là rất là
muốn nói về liên quan đến điều khoảng 4.1 thì cái corpus Gordon này có rất là gì đó gọi là rất là niềm nở, rất là niềm nở và rất là thân thiện và cổ dại mà lời rất là quý vị có thể But thanks to our city staff police department who works so hard to make this parade happen, in spite of the chaos during the event planning and the ridiculous fake news and hyperbole spread by Nam Quan and company. Great job, everyone. I pointed out to staff a material error in the January 5th meeting minutes, item 3.1, hence the revised opinion immediately. Mới đây Khải xin phát biểu tại vì Khải không biết cái phần này là phải có liên quan đến nghị trình hay là có quyền phát biểu chung chung. Harry Ren nêu tên Nam Quang Nguyễn và Ngô Kỵ là những cái người tung tin thiệt. Bạn đang nói là tại sao mà cái chuyện đi 4 tháng rồi để lại đưa ra để mà xét xét mà bỏ phiếu. Ta đang nói đến chiếc phiếu được ký cho đó mà cũng là bây giờ cái công ty mà là của cái ông luật sư thành phố hiện giờ luôn đó thì bà đặt vấn đề là không biết những cái chi phí đó là có chính đáng hay không. No, the mayor is not elected by every voter in the city. The mayor is elected at large. Words matter. 7 months ago, the city attorney provided erroneous advice to more than one council member, stating 4 affirmative council votes were needed to place this elected mayor measure on the ballot, causing substantial delay in bringing the item before council. It first appeared on the October 13, 2021 agenda at the request of Councilman Doe, but was deferred to the October 27th meeting. When the matter was finally considered at the October 27th meeting, Councilman Doe asked the city attorney to clarify the number of affirmative votes needed to place the measure on the ballot, and the city attorney finally admitted publicly that it was a majority 3 votes. Tức là bà ta đang nói hồi xưa là khi mà muốn trưng cầu dân ý để coi là có quyền hủy bỏ cái việc bầu cử được hay không thì ông luật sư thành phố là cần phải có 4 phiếu và 4 trên 1 tuyệt đại đa số thì mới thông qua để đưa ra trưng cầu dân ý. Nhưng mà bạn nói là mấy tháng sau thì ông luật sư ông mới phải quyết chính. Ông nói cần là đa số, tức là 3 phiếu thuận là có quyền đưa ra để trưng cầu dân ý. Thành ra bạn nói làm như vậy là trễ nải, cái điều đó là cái điều phải quan tâm. Ông nghĩ là Hải mong muốn là đến tháng này là sẽ trưng cầu dân ý trong để mà đi vào cái kỳ bầu cử sơ bộ đó, mà bầu cử sơ bộ thì thành phố cũng sẽ đưa vào đó, tức là trên cái lá phiếu có cái phần trưng cầu dân ý để mà cử tri thành phố Westminster quyết định là họ có muốn trực tiếp bầu thị trưởng nữa hay không, hay là dẹp luôn cái thị trưởng mà chỉ là bầu nghị viên, tức là thành phố từ giờ trở đi sau này trở đi sẽ có 5 nghị viên và tự chọn ra luân phiên nhau làm thị trưởng. Thì bà ta và Khải cũng vậy, đang lắng là tại vì họ trì hoãn thay vì phải quyết định như vậy từ cách đây 1 năm hay là 6 tháng thì có thời gian để mà chắc chắn là tháng 6 này sẽ đưa ra để mà trưng cầu ý. Còn bây giờ không biết là tập rập như vậy có đủ thời gian hay không, hay là đến gần kề ngày thì lại những cái người chống đối họ tìm cách họ phá thúc, họ sẽ nêu ra những ý kiến này tìm vì ra những cái cớ kia để mà họ trì hoãn, tức là sẽ không thực hiện được cái việc trưng cầu dân ý vào tháng 6. Và thì nếu tháng 6 không trưng cầu dân ý thì đến tháng 1 vẫn tiếp tục trưởng điều không mong muốn. Bây giờ phải nói đến nay thì sẽ quyết định chọn ra một cái bản đồ có 4 khu vực và một cái bản đồ có 5 khu vực
giống như phải nói á, nếu sau này cử tri trưng cầu dân ý mà cử tri thành phố Westminster quyết định là vẫn tiếp tục bầu thị trưởng thì sẽ dùng cái bản đồ có 4 khu vực, có nghĩa là sẽ bỏ phiếu 2 nghị viên và sẽ cả thành phố sẽ bầu cử thị trưởng. Còn nếu yes, I'm sorry. Is this like open topic, or do I have to speak to a specific article? This is regular oral communications. Oh, so all right. So greeting everyone. As long as it's not items 4.1 or 4.2 in the public hearing. Okay. So greeting everyone. First of all, I'd like to extend my most sincere welcome and congratulations to the new members of the city staff and management. I'm sorry, I know that the city managers told us that we just have some new members, so I'm sure I'll missing some. So my apology if I don't know you all. I couldn't get you all. So first of all, I'd like to extend my congratulations to the Vice Mayor, Carlos Menzo, Chief of Police, Darren Lanyi, Interim City Manager, Christine Gordon, and Interim Assistant City Manager, Adolfo Azeta. I'm sorry if I mispronounce your names. And also farewell to Community Service Director, Diana Dobert, Interim City Clerk, Lucy Colombo, Assistant City Clerk, Abigail Alcala, Administrative Assistant Tanya Ramirez, Emergency Service Coordinator Dave Segura, and I also thank you the former Emergency Service Coordinator Acosta. I'm sorry, I forgot his name, Robert, and also I guess HR Analyst Dharma, and Accounting Chief Amy Wu. And if I miss anyone, I also like to thank every one of you for your participation in helping to make the Take Parade a success. And like I was interviewing Council Member Taido this afternoon, and I'm hoping that the city will adopt a measure to recognize the Take Parade is a community event. It would help the city. It's an event that would bring tourism to the city. An event that the city would endorse, would embrace. And I'm not saying that you guys have to provide free police service, but I guess in the future, if you guys can find anything, any way to coordinate and to help make it an event, like a joint venture with the coordinators, that'd be great. And also, I'd like to congratulate to all the residents of our city. To hopefully we will adopt the map with the 5 districts, and in June we would vote to change the voting system to get rid of the election of the mayor directly and switching to the rotating mayor system. Thank you. All right, so thank you. So right now it's 8 p.m. So we have public hearing. Bây giờ họ bắt đầu là vậy là Khải là người phát biểu cuối cùng và coi như là bây giờ họ sẽ là đến. Thank you. So close all the communication, and next we have public hearing. Yes. Bây giờ họ mới bắt đầu là có là cái trưng cầu dân ý, cái thảo luận về cái vấn đề cái bản đồ đó, 4 địa hạt và 5 địa hạt đó. Tức là nếu mà người nào muốn mà họ đọc, tức là nhiều khi mình đọc không có rõ, mình muốn họ đọc thì mình viết, mình gửi vào trước 24 tiếng, mình gửi email, gửi văn bản vào thị chính trước 24 tiếng thì họ sẽ đọc cái lời phát biểu, cái thư phát biểu của mình.
bây giờ cái phần này Just to quickly, so that everybody who's watching, so they're clear. We have a public hearing that's scheduled for 8 p.m. that has to start at 8 p.m. regarding the redistricting. That's item number 4.1 of your agenda. We're bypassing the consent calendar right now, but we will come back to that consent calendar once this public hearing is completed. City Attorney for reminding me that. So I'd like to open public hearing. bắt đầu thảo luận. Tại vì Thầy không có chuẩn bị, Thầy không có biết được nhiều gì lắm. Mừng những cái người mới được mới được nhận việc thôi. Mr. Mayor, members of the council, Kimberly Hall Barlow as a mayor, deputy city attorney. What we're going to do this evening is... Tức là có lẽ là bà này là một chuyên gia nhân viên của thành phố để mà giải thích cái vấn đề những cái bản đồ chia khu vực. Tức là những cái bản thảo, những cái bản đồ mà mới được đưa ra để trưng cầu và những cái mà được đề cử. And then have the city council provide direction in terms of revisions to any of the maps. And we will do the 4 district maps and then the 5 district maps. So that is Dr. Levitt is available, Dr. Justin Levitt, who is our demographer and has been working with us on putting this matter together. Đó, bây giờ họ đưa ra đây là cái lần thảo luận thứ 3. Nghe nói là phải có 5 lần thảo luận để mới có quyền mới thông qua cái bản đồ. Thì giống như Thầy nói, khi mà thông qua cái bản đồ chia 5 khu vực rồi thì đến tháng 6 này nếu mà cử tri đồng ý không có bầu thị trưởng trực tiếp nữa thì sẽ có sẵn trong tay cái bản đồ, có sẵn 5 khu vực. Thì lúc đó chỉ việc là tháng 11 là chỉ việc dùng cái bản đồ đó để mà bầu 3 nghị viên. Tức là tháng 11 này sẽ có cơ hội là chúng ta bầu ra 3 nghị viên, có 3 người ra tranh cử trong 3 khu vực, chứ không có phải là bầu thị trưởng nữa. Tức là theo luật đó thì sau khi mà điều tra dân số đó, thì mỗi 10 năm đó, tức là sau năm 2020 thì khi mà thống kê dân số xong đó thì phải vẽ lại cái bản đồ khu vực, mà lúc đó thì hình như cái năm trước đó là thành phố Westminster đã chuyển qua là bầu cử nghị viên theo khu vực. Thành ra đến năm 2021 này thì sau khi mà thống kê dân số rồi thì phải vẽ lại cái bản đồ khu vực. Mặc dù là mới vẽ cái bản đồ đó cũng mới được vẽ có 1 năm thôi, nhưng mà vẫn phải vẽ lại, tại vì theo luật là năm nay là phải vẽ lại bản đồ. Đó là lý do mà tại sao phải nói sẵn bây giờ thì nghị viên Tài Đỗ đưa ra đề nghị là sẽ không bầu thị trưởng trực tiếp nữa. Thành ra là đa số hội đồng thành phố đã biểu quyết thông qua để mà đưa vào cái cuộc bầu cử sơ bộ để cử tri Westminster trưng cầu dân ý. Cử tri Westminster, nếu mà cử tri Westminster đồng ý thì sẽ bãi bỏ cái việc bầu cử thị trưởng trực tiếp. Và sau khi mà trưng cầu dân ý vào tháng 6 mà nếu đó là cái quyết định của cử tri thì thành phố Westminster sẽ bầu ra 3 nghị viên cho 3 khu vực vào tháng 11. Tức là trước đây đã có 4 khu vực thì mỗi năm sẽ bầu lại 2 nghị viên. Nhưng mà vì năm nay nếu mà tháng 6 mà chúng ta quyết định không bầu thị trưởng nữa thì vẫn tiếp tục bầu lại 2 nghị viên cho 2 địa hạt. Hình như sẽ là địa hạt phải quên rồi, địa hạt 4, địa hạt 1 gì đó, đại khái như vậy. Nhưng sẽ có một cái nghị viên trong một cái khu vực mới sẽ được ứng cử thay thế cho cái chức thị trưởng. Vì vậy mà bây giờ sẽ phải vẽ lại một cái bản đồ có 5 địa hạt để mà lỡ tháng 11 này mà cử tri quyết định là từ giờ trở đi chỉ có bầu nghị viên thôi thì thành phố Westminster sẽ có cái bản đồ có 5 khu vực, và tháng 11 này sẽ có 3 ứng cử viên tranh cử cho 3 khu vực.
a single district. And so there needs to be Cái lý do some mà họ phải chia khu vực là quý vị biết rồi, tại vì chúng ta là bây giờ cử tri người Mỹ gốc Việt là nói chung chiếm đa số ở thành phố Westminster. Chúng ta chỉ có khoảng 50% thôi, nhưng mà mỗi lần mà bỏ phiếu đó, thì người Việt là rất là đoàn kết, rất là đi theo cái tôn chỉ là chủ trương là người Việt bỏ phiếu cho người Việt. Thành ra hầu như là cứ mỗi năm bầu ra 2 nghị viên, mình có 50% dân số, thành ra lúc nào là cũng sẽ có 2 nghị viên gốc Việt được bầu vô. Thành ra quý vị thấy bây giờ trong hội đồng thành phố có 5 ghế thì hết 4 người là người Mỹ gốc Việt rồi. Đó là lý do tại sao mà người bản xứ người ta thấy là trong tương lai nếu mà cứ theo chiều hướng này thì cái người cử tri gốc Việt sẽ bầu cho nhau, và cái hội đồng thành phố Westminster sẽ toàn là người Việt. Thành ra họ mới cái tổ chức ACLU đó, hoặc là những đấu tranh mà bảo vệ cái quyền lợi gọi là những cái vấn đề vi hiến hoặc là nhân quyền đó, họ mới yêu cầu thành phố Westminster là phải đổi qua cái hệ thống bầu cử theo khu vực, tức là mỗi ứng cử viên, mỗi nghị viên đại diện một khu vực thôi, chứ không có phải như hồi xưa mà cả thành phố bỏ phiếu cho 2 nghị viên và cả thành phố bầu cử cho thị trưởng. Thì thật sự họ yêu cầu như vậy, nhưng mà nếu mà thành phố Westminster không đồng ý thì họ sẽ kiện thành phố. Và cái tổ chức này là cái nó gọi là cái record đó, cái kỷ lục của họ từ xưa đến giờ đó, cái thành tích của họ là bất bại. Có nghĩa là khi mà họ đến cái thành phố nào họ đòi phải chia khu vực, mà cái thành phố đó không chịu làm theo ý họ kiện thì họ luôn luôn là thắng. Mà các bạn biết khi mà họ thắng như vậy là thành phố phải bồi thường tiền luật sư cho họ. Thành ra thành phố Westminster khi mà thấy cái tổ chức này họ yêu cầu thì cuối cùng là phải làm theo lời họ. Thành ra phải nói là cái kỳ trước cách đây 1-2 năm là thành phố Westminster mới đổi qua cái cơ chế là bầu cử theo khu vực. Và bây giờ họ đang giải thích những cái vấn đề kỹ thuật. Tức là bây giờ nếu mà lên internet, lên mạng thì sẽ có cái link, có cái địa chỉ, mình bấm vào đó để mà mình vào mình xem những cái bản đồ, tức là những cái đề xuất, nó gọi là những cái bản thảo đó, những cái bản thảo của nhiều người. Cái cô Terry Ray này, cô nói là cô cũng thảo ra 5 cái bản đồ theo ý của cô nạp vào. Thành ra nói chung ai cũng có quyền để trình cái bản thảo của mình, rồi sẽ có sự xét duyệt hoặc là bỏ phiếu trưng cầu dân ý là sau đó, rồi cuối cùng để chọn ra những cái bản đồ nào, những cái mẫu nào mà sẽ được hội đồng thành phố thông qua. Đó, trong đây họ nói là năm nay thì họ sẽ phải thông qua vừa một cái bản đồ 4 địa hạt và một cái bản đồ 5 địa hạt. Và họ nhận được 4 cái mẫu cho 4 địa hạt và 3 mẫu cho 5 địa hạt. Và cái ủy ban chuyên môn chuyên nghiệp thì họ là vẽ mỗi cái như vậy là có 2 cái bản đồ, 2 cái bản thảo, tức là 2 bản thảo cho 4 địa hạt và 2 bản thảo cho 5 địa hạt. Và những cái bản thảo này thì 4 địa hạt sẽ bắt đầu bằng cái số 4 và 5 địa hạt sẽ bắt đầu bằng cái số 5. Và những cái bản đồ 401 và 406 sẽ có 4 địa hạt, và những cái bản đồ 501 và 505 sẽ có 5 địa hạt. Và giống như Khải nói, những cái địa hạt đó thì sẽ được chọn ra để mà ứng cử viên nào sẽ ra ứng cử cho cái địa hạt đó vào cái năm nào, thì nó dựa trên cái số của cái địa hạt đó. Có nghĩa là khi mà vẽ địa hạt như vậy thì giống như vậy là đây có địa hạt ông ta nói là những cái bản thảo mà nộp vô thì đều hội đủ những cái điều kiện theo luật định. Each of our 4 district maps has 2 majority Asian American districts by citizen voting age. Và mỗi cái bản đồ vậy đều có 2 cái khu có nhiều người Việt.
Và có khu thì có người Latino, có khu thì có người da trắng. Slightly higher concentration of Latino residents, as well as, most of these maps, somewhere in the neighborhood of 45% Asian American in District 2 as well. And so in each of the maps, Districts 3 and 4 are going to be. Thì nói chung Khải sẽ cố gắng để Khải sắp xếp, nếu mà Khải chuẩn bị có máy móc, phương tiện, dụng cụ đầy đủ thì Khải sẽ làm những cái chương trình để mà Khải sẽ làm những cái clip để mà cũng góp phần cập nhật thông tin cho các bạn. Không dám nói là hướng dẫn, nhưng mà cung cấp thông tin để mà các bạn có thể chia sẻ với ông bà cha mẹ của mình, những cụ cao niên, những quý vị mà không có điều kiện để mà cập nhật thông tin, để mà truy cập những cái thông tin này trên mạng, thì Khải sẽ cố gắng Khải làm một vài cái clip để mà có thể các bạn trẻ hoặc là chúng ta có thể dùng những cái clip đó để mà giúp cho những cử tri lớn tuổi không có khả năng, không có điều kiện để tự truy cập thông tin, nắm rõ vấn đề hơn về cái vấn đề bản đồ 4 khu vực hoặc là 5 khu vực, và là sẽ được cái nào sẽ được chọn, và chúng ta có thể làm gì để mà có được những cái bản đồ được chấp nhận, được thông qua, và nó hợp lý nhất, nó công bằng nhất, và nó đáp ứng được cái nguyện vọng, cũng như nó đáp ứng phục vụ được cái lợi ích của cộng đồng người Mỹ gốc Việt, cử tri gốc Việt. Tức là trong đó có nhiều yếu tố lắm, như họ nói là những khu nhà tiền chế, những khu thu nhập thấp, đại khái nói chung có nhiều cái yếu tố, và dù chủng tộc, rồi vấn đề giống như là lối sống, giống như phải nói nhà tiền chế, hoặc là những khu ổ chuột, hoặc là những khu nhà mái ngói, đại khái như vậy. Tức là tùy cái cách mình nhìn thì mỗi người có một cái cách nhìn riêng để gọi thế nào là công bằng, thế nào là hợp lý. Bởi vậy đây là họ sẽ công khai, họ đem ra trưng cầu dân ý thảo luận. Khải không biết là cái quyền quyết định cuối cùng là của hội đồng thành phố hay là sẽ trưng cầu dân ý, thì từ từ Khải sẽ hỏi lại. Đó, rồi những người mướn nhà hoặc là những cái nhà riêng biệt, đại khái như vậy. Thành ra nếu mà vẽ một cách công bằng thì tùy mỗi cái bản đồ, cái người thảo vẽ ra cái bản đồ này họ dựa vào những cái yếu tố nào để mà nó cuối cùng thì cái địa hạt đó nó sẽ có được một cái là cái kết quả, tức là cái số phiếu thứ nhất là nó đồng đều, nó công bằng và nó hợp lý. Đó, đại khái như vậy. Nó là tức là nó gọi là representative, tức là có những cái ứng cử viên, nghị viên sẽ đại diện cho tất cả mọi người, cộng đồng nào cũng được đại diện. Ý thầy nói đây không chỉ là chủng tộc, tức là nói về giới tính, nói về thu nhập, nói về sở, nói về lối sống. Tức là nói chung là mình phải nhìn từ mọi góc độ để mà mỗi mình chia ra những cái khu vực một cách hợp lý, mà mỗi khu vực nó được sắc thái, nó có một đại diện cho một cái nhóm nào đi. Cuối cùng là chúng có 5 hay là 4 hội đồng thành phố, và họ sẽ đại diện cho tất cả mọi người một cách công bằng. Ví dụ như vậy. Đó là nãy giờ các bạn thấy là mình đang xem qua những cái bản đồ 502, 503. Đó thì giả dụ họ chia, có cái thì nó chia theo kiểu như không từng biết gì hết, cứ gạch cái chia bánh cứ đều thành 5. Còn có cái thì chia ra họ dựa những yếu tố nào đó, thành ra các bạn thấy nó có góc cạnh, rồi có cái thì nó chia theo vế nằm ngang,
có cái nó chia theo hướng nằm dọc, có cái nó lại xéo, có cái nó lại có một cái cục ở giữa, ví dụ như vậy. Thì cái đó là mình phải tìm hiểu coi họ dựa vào đâu để mà họ vẽ như vậy. Tức là nhiều khi họ chỉ cần lấy một cái khu ổ chuột nào đó thì họ biết là cái khu đó nó sẽ giúp cho cái điện hạt này nó nghiêng về một cái, giống như các bạn thấy cái 505 này nó lại chia ra cái góc nằm ngang, chứ nó không có chia theo cái hướng nằm dọc. Như các bạn thấy cái phần số 4 đó, rồi là tại sao cái phần số 2 nó là cái dư ra một khúc bên trên, tức là nó không có vuông vức, rồi nó không có tách bạch, nhưng mà có thể là họ sẽ có những cái lý do để họ giải thích. Mà giống như thầy nói đó, tức là khi mà họ có những cái phần lồi lõm dư thừa, họ gom chỗ này gọt qua chỗ kia, chia chỗ này xẻo chỗ nọ, là để mà giúp cho cái khu đó nó chắc chắn nó sẽ là trở thành một cái gọi là khu mà sẽ bỏ phiếu cho một cái ứng cử viên nào đó, giả dụ gốc Latino, gốc người da trắng, gốc Việt, phụ nữ, người giàu, ví dụ như vậy, đại khái, hoặc là người nghèo, đại khái như vậy. Tức là nói chung là họ đều có cái ẩn ý, đều có những cái ý đồ của họ hết. Thì nói chung là mình không trách ai, nhưng mà nói chung cái bổn phận của chúng ta là phải chọn được một cái bản đồ nào nó hợp lý nhất, nó khoa học nhất và nó công bằng nhất. Và đương nhiên là mình phải hội đủ những cái yếu tố nó gọi là Fair Maps Act, thì có quy định của chính phủ, quy định của pháp luật, thì họ cũng có những cái yếu tố mà mình phải tuân thủ. Thì theo cái ông này ông nói thì những cái bản đồ được nạp vô thì đều tuân thủ, đều hội đủ những cái điều kiện đó. Ông này trong đây nói là hội đồng thành phố có quyền loại bỏ những cái bản thảo và yêu cầu phải có thêm bản thảo, hoặc là phải có những cái cuộc điều tra, tìm hiểu, nghiên cứu, hoặc là yêu cầu phải nghiên cứu về demographer, là về vấn đề mà tức là cái không phải sắc tộc nhưng mà nhóm. Alright, so I think that I like to open public comment first, and then I ask the member of city council if they have any concerns or any comment. Okay, so and Mayor, if I may, please. There was a request that different separate comments be made or allowed related to the 4 district maps versus the 5 district maps. So it would, in my opinion, it would be best if we could open this up for comment. If anybody wants to comment on the 4 district maps, then treat it separately with 5. Ông luật sư ông nói là có lẽ nên chia ra, tức là phát biểu về cái bản thảo 4 khu vực trước, rồi sau đó mới phát biểu về cái bản thảo 5 khu vực. Tức là chia ra làm 2 phần. So now I like to open public comment for 4 council district map. Rồi bây giờ mới thảo luận về những cái bản đồ chia ra 4 khu vực. Vào lúc này nếu có quý vị nào muốn phát biểu về những cái bản đồ mà được phân dạch cho cái khu dân cử đó hay là khu bầu cử đó, thì đây chỉ là đối với những cái bản đồ mà có 4 cái khu dân cử thôi. Thì quý vị muốn phát biểu xin quý vị cho chúng tôi biết. Xin cảm ơn. Thank you. So our first e-comment was from Min Pham. She states, Dear City Clerk, my name is Min Pham. I am writing as a resident of Westminster's 2nd District. I have lived at the corner of Golden West Street and Maple Street. I'm currently a part of the Westminster Redistricting Committee with Vietrise, where I worked over the past 6 months. We would like to ask the Westminster City Council to keep all of the 4 districts together for the following reasons.
District A maintains the integrity of an affluent, long-time single-family homeowner community west of Golden West Street Tức là together. bây giờ họ đang phát biểu, tức là họ ủng hộ cái bản đồ nào, lý do tại sao? Tại vì Khải và có lẽ quý vị cũng không có nghiên cứu qua cái bản đồ, thành ra có lẽ là chúng ta nghe thì chúng ta cũng không nắm được vấn đề. Thành ra Khải cũng sẽ không có thông dịch, mà Khải chỉ nói là nếu mà các bạn nào muốn tìm hiểu thêm thì có thể vào cái trang nhà của thành phố Westminster, thì có lẽ họ sẽ có những cái đường dẫn để mà chúng ta vào xem những cái bản đồ, và cũng như là chúng ta sẽ nghe lại những cái lời phát biểu này, hoặc là họ sẽ có phần tóm tắt, họ sẽ tóm tắt qua một cái bản viết, tức là transcript, tức là họ sẽ có những cái bản tóm tắt cái buổi họp đó bằng chữ viết, thì chúng ta có thể theo dõi để hiểu sơ sơ nội dung của những cái bài phát biểu. Chứ còn Khải thì Khải nghĩ là Khải cũng không có thể mà dịch hết tất cả những cái lời phát biểu này được. The district contains the largest concentration of mobile home parks, 8 total. The district keeps the poor of Bolsa Avenue together. District E maintains the integrity of single-family homeowners, apartment, and mobile home residents together. The district contains the second largest CVAP Vietnamese population of 63.33%. The district also keeps together the third largest mobile home park concentration of 2 total. Additionally, we would also like to ask the City Council to keep all of the 5 districts together for the following reasons. District A maintains the integrity of a long-time single-family homeowner community west of Golden West Street and lives along 405 freeway. District B creates a compact district that keeps low-income Latino Vietnamese residents who primarily live in apartments, mobile homes, and single-family homes together east of Golden West Street up to Beach Boulevard and north of Hazard. This district contains the largest CVAP Latino population of 27.60% in and around Ziegler Park. This district also keeps together the second-tied largest mobile home park concentration of 3 total. District C creates a Federal Voting Rights Act compliant district with the highest CVAP Vietnamese population of 69.39% of Vietnamese residents. The district includes numerous communities of interest, including low-income communities, working-class communities, mixed immigration status families, monolingual communities, tenant communities, and housing cost-burdened communities. The district contains the largest concentration of mobile home parks of 9 total. The district keeps the poor of Bolsa Avenue together. District D maintains the integrity of single-family homeowners, apartment, and mobile home residents together. The district contains the second largest CVAP Vietnamese population, 62.1%. This district also keeps together the second-tied largest mobile home park concentration of 3 total. These are important places for our community because it is where residents and community members from both Latinx and Vietnamese, both locally and nationally, gather together during special holidays and occasions. It will also keep our whole community together because we have the same demographic history. Plus, there is a high population of Latinx communities living in the area. Moreover, there is a lot of low-income Latinx and Vietnamese residents living in the area as well. The map is the representation of our community. We are all together working as a community, regardless of everyone's background and their socioeconomic status. Therefore, everyone should have the contribution to make sure it is the right map. Plus, the community should deserve to know about the process as the citizens and the residents of the country. Therefore, I think this map is a representation of our community. Lastly, I think mobile home parks, new immigrants, younger and older generations of Vietnamese Americans, along with our Latinx and Asian Pacific Islanders, should be kept with one another. Our country is built by immigrants, and it is a collective group of individuals who wants to pursue the American dream. Hence, I think it is important that we should include these communities in the redistricting process, with regards to fam. Our next e-comment is from Dan Ma. States, Dear Westminster City Council, I support public maps number 503 and number 404 proposed by Westminster Redistricting Committee. Many of my neighbors and classmates are mobile home residents. These maps are crucial to the fair representation of the city's mobile home park residents. As one of Westminster's few remaining affordable housing options, mobile home parks provide an indispensable service to the city's low-income families. Moreover, mobile home parks house many of Westminster's elderly Vietnamese population, given the historical context of Little Saigon and the city's Vietnamese diaspora.
Protecting the seniors who fund these communities is instrumental to the preservation of Vietnamese culture in Westminster. Sincerely, Dan Moss. And the last e-comment was from Tao Nguyen. She states, Dear Westminster City Council, I'm Tao Nguyen, and I am advocating for public maps 503 and 404, proposed by the Westminster Redistricting Committee. These maps are crucial to the fair representation of the city's mobile home park residents. As one of Westminster's few remaining affordable housing options, mobile home parks provide an indispensable service to the city's low-income families. Moreover, mobile home parks house many of the Westminster elderly Vietnamese population. Given the historical context of Little Saigon and the city's Vietnamese diaspora, protecting senior communities is instrumental to the preservation of Vietnamese culture in Westminster. Thank you. That concludes the e-comment portion. And I did have a few requests to speak in advance, so I'll be calling those. First one was... Hồi nãy họ hỏi ai có phát biểu hay không, Khải không dám giơ tay. Tại vì Khải không có chuẩn bị, nhưng mà Khải nghĩ Khải sẽ giơ tay phát biểu, tại vì phát biểu sơ tức là đi vào đề kỹ thuật, nhưng mà Khải cũng có một vài cái lời chúc Tết và muốn nhắn nhủ với họ. Especially in front of the Vietnamese community. They propose map 404 for the 4 district map and map 503 for the 5 district map. As both of these maps give proper representation to valuable communities within our city. Some of these communities include mobile home park residents, the Latinx population, low-income Vietnamese population, apartment residents. In the current redistricting process, we must guarantee that drugs can fully support other cái máy nó không có cái nước bây giờ thấy nó có cái chỗ để giơ tay lên xin việc. We propose that District B create a compact district that seeks low-income Latino and Vietnamese residents who primarily live in apartments, mobile homes, single-family homes together. East of the Golden West Street up to Beach Boulevard, north of Pattern Avenue. This district contains the largest CVAP Latino population at 27.60% in RFC Glen Park. District C creates a federal voting rights act compliant district with the highest CVAP Vietnamese population of 69.39% of Vietnamese residents. This district includes numerous communities of interest. Much of it is low-income communities, working-class communities, ex-immigrant status families, monolingual communities, tenant communities, and housing cost-burdened communities. For District D, it maintains the integrity of single-family homeowners, apartment, and mobile home residents. Together, this district contains the second largest Vietnamese population at 62.1%. This district also contains the second largest mobile home park concentration with 3 in total. Next, we propose 5 district map with these priorities in mind. We propose that District A maintains the integrity of an affluent long-term single-family homeowner community west of West Street, or West Street together. And also for District B to create a compact district that keeps low-income Latinos and Vietnamese residents together, who primarily live in apartments, mobile homes, and single-family homes. Across the Golden West Street up to Beach Boulevard and Hazard Avenue. District C also creates a federal voting rights compliant district, and a district that contains a second largest mobile home park concentration with 4 in total. And this district contains a large number of low-income Vietnamese light and Latino population. We propose that District D creates a federal voting rights act compliant district with the highest Vietnamese population of 71.3% of Vietnamese residents. And this district also includes communities of interest that are low-income, working-class, immigration status, monolingual, and tenant communities, and also having cost-burdened communities. And this district also contains the largest concentration of mobile home parks, with 8 in total. This district also keeps the core of Bolsa Avenue together. Lastly, District E maintains the integrity of single-family homeowners, apartment, and home residents together. This district contains the second largest Vietnamese population, 63.33%. This district also keeps together the third largest
giống như nói là những cái người này họ phát biểu là họ ủng hộ một cái bản đồ đó mà bản thân Khải cũng không có trong tay, cũng không có theo dõi. Có lẽ quý vị cũng vậy, thành ra là chúng ta không biết là họ ủng hộ và như vậy những cái chi tiết đó thì bản đồ của Khải sẽ không có dẫn, sẽ không có thông In past iteration of city maps, the district lines have fallen short of adequately taking into gratifications of the aforementioned communities, and we see this current districting process as a way to more fully support the critical communities listed. We propose a four district map number 404, which is already defined. District A maintains the integrity of long-time single-family homeowner community west of Upholden West Street and lives along the 405 freeway together. District B creates a compact district that keeps low-income Latino and Vietnamese residents who primarily live in apartments, mobile homes, and single-family homes together east of Golden West Street up to Beach Boulevard and north of Patrick Avenue. This district contains the largest Latino population at 27.60% in and around Circuit Park, and this district also keeps together the second highest largest mobile home park concentration at 3 total. District C creates a Federal Voting Rights Act compliant district with a high CFAP Vietnamese population of 69.39% of Vietnamese residents. This district includes numerous communities of interest, including low-income communities, working-class communities, and mixed immigration status families, as well as monolingual communities and communities and housing cluster communities. This district contains the largest concentration of mobile parks, with 9 total. This district also keeps the core of Wolf's Avenue together. Lastly, for the fourth district map, District D maintains the integrity of single-family homeowners, apartment, and mobile home residents together. This district contains the second largest CFAP Vietnamese population at 62.1%. This district also keeps together the second tied largest mobile home park concentration with 3 total. For district map 5, number 503, we put these forward because district A maintains the integrity of light district. Khải sẽ phát biểu nhưng mà Khải sẽ không có ủng hộ cái bản đồ bản thảo nào hết. Khải chỉ nói chung và đương nhiên là Khải chỉ muốn nhắc nhở họ là cố gắng để mà thông qua tức là thực hiện được cái cuộc trưng cầu dân ý để mà cử tri có quyền quyết định, và hy vọng là cử tri của Westminster sẽ bãi bỏ cái cơ chế bầu cử hiệu trưởng để mà sau này thì sẽ 5 nghị viên cho Westminster thôi. It also has a large number of low-income Vietnamese white and Latino population. District D creates a Federal Voting Rights Act compliant district with a high CFAP Vietnamese population of 71.63% of Vietnamese residents. This district includes numerous interests, including low-income, working-class, mixed status families, monolingual, tenant, and housing costs for Vietnamese. With a total of 8 mobile parks, this has the largest concentration of mobile parks throughout the city. This district also keeps intact the Wolf's Avenue. Lastly, District E maintains the integrity of single-family homeowners, apartment, and mobile residents together, and contains the second largest population of Vietnamese people at 68.33%, and is the third largest mobile park concentration with 2. Họ nói về các bạn nào nó có quy hoạch những cái khu nhà thiết kế, những khu nào có người Việt đông như vậy thì có vẻ là chi tiết thì không. Đúng vậy, hôm nay cũng có nhiều người muốn phát biểu ha. Họ đã giúp như vậy, nó thật quên không có thấy được cái dấu để cho thành ra mình cho nó trẻ.
backgrounds, living situation, and language needs are kept whole and have the responsibility to vote for candidates of choice. In particular, we pay close attention to ensure that low-income and housing burden communities such as renters be kept together to ways to ensure that the needs are prioritized by the representatives. Westminster is a thriving, dynamic community that is growing more and more vibrant here. What makes the city special is its housing affordability and status as the capital of the ecosystem community. This has begun as that great march along Bolsa Avenue, not only vibrant businesses, but also over 5 parks primarily occupied by Vietnamese, Latino, white seniors who live in most of the community. These residents typically are they rely on the services offered by the businesses in Westminster and Bolsa Avenue, such as doctors' offices, lawyer offices, and also get their necessities at the Vietnamese grocery stores in and around Bolsa Avenue. As rent increases and Westminster develops, these residents are at risk of being displaced, and it's necessary to ensure their voices are represented on the council. Many residents are refugees. They came here after 1975, looking for their new home, and many of them decided to live in Westminster, and they are the core, they are the heart of the community, and we should provide them the ability to have their voices heard and their needs addressed. But the current Westminster City top district maps splits local parks on into 2 districts, currently District 3 and 4, which limits their representation on the council. Thus, please ensure most vulnerable communities are getting together and keep majority of parks located on Bolsa Avenue and all Westminster Avenue together. Bỏ tay Khải xuống tại vì Khải thấy chợ là sẽ phát biểu vào cái phần bảo vệ 5 địa hạt, tại vì Khải thấy cái phần liên quan đến 5 địa hạt nhiều hơn là 4 địa hạt. Anh này thì anh nói là 503, 404. Mà hình như đây là chị nói đến cái phần. Our next speaker is Terry Rains. Tại bây giờ đến cô Terry Rains. Testimony is about the 4 district maps. I will be providing separate testimony about the draft 5 district maps. Thì con này có bài cổ sẽ phát biểu về cái 5 bản đồ 5 địa hạt sau thì Ours should be given to ensuring both sides of Bolsa Avenue between Magnolia Street and Worker Street, aka Little Saigon, are kept together in a single district. Specifically, the district with the highest possible concentration of Vietnamese voters. Vietnamese voters must be provided a distinct advantage and opportunity to select and to represent their unique interests in the Little Saigon area. Maps 401, 402, and 403 achieve both of these goals. District 4 and all 3 of these maps, Little Saigon solidly into District 4, which is up for election in 2022, with the highest concentration of Asian voting age population and Asian registered voters of any of the 4 district draft maps that were submitted, 72 to 74%. The city has begun to engage the community through the Little Saigon Blueprint for Investment Plan with the official goal of creating a specific plan for the area. The voters and businesses, business owners in Little Saigon deserve the opportunity to elect someone in the next election, 2022, that will represent their unique interests during this process. All 3 of these maps preserve the city's dotted east-west boundary of Beach Boulevard. The police department, city staff, and residents frequently use the terms west side and east side to identify and define specific areas of the city. All of the districts in these 3 maps are contiguous, compact, run north-south consistently, are easy to understand with their identifiable boundaries, and are similarly sized geographically. In each map, all 4 districts are majority-minority districts, and there is no pattern of any minority group in just a single district. The Westminster Districting Coalition, who submitted 404, will find the largest concentration of mobile home
parks should be kept in two districts with one district Rồi tài xế cái microphone ở nhà nghe rõ hơn. 402 and 403 actually exceed the coalition's goal and their map 404 in doing just that. With 53 to 59% of single home parks concentrated in District 4 versus 53% in District 3 of their map 404. These maps violate the coalition's goal and map 404 in keeping low-income apartment dwellers together, especially in the primarily Latino areas around Siglet Park and the primarily Vietnamese areas along Gulf Avenue. These three maps also exceed the coalition's goal and map 404 in keeping the high-income single-family owned homes together. Xin lỗi nha, phải bỏ cái vỏ ra để siết nó lại. Mới gắn cái microphone vô được. Mới gắn cái microphone vô, hy vọng nghe rõ hơn. Map 404 also shifts a large number of voters into different Gắn microphone. franchising many and possibly disrespecting their choice. District 1 provides a large number of voters in the current that are in districts 2 and 3 who just voted in 2020 to vote again in 2022, while causing many of the voters in the existing district to wait another 2 years until 2024 to vote when they should have been voting in 2022. DC submitted maps 404 and 405. These two maps have the highest total population deviation of 4 district maps submitted. District 3 and 4 in both of these maps have the largest total populations. If the city succeeds in annexing all or part of the Midway City in the near future, these two districts will grow even more. Future population growth consideration is a requirement. Map 405 is problematic. District 4 reaches all the way across town from the farthest east point of the city at Ward Street all the way to Golden West Street in the middle of the western half of the city. This could be construed as an attempt to dilute and bypass lower-income Asian population on the far east side in order to reach a distant chunk of a wealthier white population and households on the west side. Map 406 is also problematic. This side of Bliss Avenue between Magnolia Street and Bouchard Street within the site is in District 3 and the other side is in District 4. This area is a well-defined community of interest and should remain in a single district if at all possible. The only advantage maps 405, 404, 405, and 406 have over maps 401, 402, and 403 is the ever so slightly higher Hispanic Latino voting age population in District 2. Just 2 percentage points difference, 28% versus 28%. I'm sorry, 28 versus 26%. Map 401, 402, and 403 more than make up for that, though, by having a significantly higher percentage of Hispanic Latino voters in one of the two surrounding districts, either 1 or 3, providing this group more than one district from which to potentially elect a representative. This avoids any semblance of packing, yet also does not constitute fracking. Both of these terms were defined by the U.S. Supreme Court's ruling in the 2004 case Wyeth versus Jubileer. So, in summary, I urge the Council to adopt map 401, 402, or 403 for the reasons stated above as the city's 4-district map. Thank you. Okay. Our next speaker is Y Nguyen. Hello, and thank you for this opportunity. My name is Eaton Nguyen, and I am a resident of Westminster's 4th District. And I would like to encourage support for public maps 503 and 404 as proposed by the Westminster Redistricting Committee. As previously mentioned, maps 503 and 404 were developed with community input over the course of more than half a year. These maps reflect the lived experience of key communities of interest, communities who are stakeholders in the outcome of the redistricting and are your constituents. These communities include those who are low income, racial minorities and people of color, working families, and people living in mobile home parks. The two proposed district maps, number 503 Cái and laptop 404, này cái âm thanh these nó rất là maps nhỏ. better Thầy represent quên lần interests tới nếu mà of Khải these dùng cái communities, này thì Khải particularly sẽ those who live in mobile home mang parks. theo cái loa. As a Khải member of gắn the cái Vietnamese loa American rồi community in để cái Westminster, tiếng nó I lớn know hơn. that these mobile parks are home to many of the elderly Vietnamese Americans living in the city of Westminster. We are very much a community of refugees and migrants. And
And as such, our heritage and history lie in the knowledge and experiences of that elderly Vietnamese generation. Westminster is situated centrally in what we call Little Saigon, a place with a name that harkens not only to our identities as Vietnamese Americans, but also our history as refugees from South Vietnam. It is in a site of historical significance that, as members of this community, we have an obligation to protect. Protecting the seniors, who are perhaps the most vulnerable within our community, is in part a moral responsibility. Maps adopted should ensure that their homes remain their homes, as these seniors are essential to the preservation of what we call Little Saigon. I strongly encourage the City Council to adopt either of these maps. Thank you. Okay, our next speaker is Juliana Fan. Hello, can you hear me? Yes. Okay, thank you. My name is Juliana Fan, and I am a redistricting intern at FBLS, and I have worked closely with the Westminster Redistricting Committee to make sure that the maps that are chosen and adopted in this redistricting process are representative of the communities of interest in Westminster. In particular, we were interested in low-income Latinx communities, people who live in mobile home parks, we want to include the Vietnamese population, refugee populations, and many other populations and communities of interest in Westminster. These maps were created for numbers 404 and 503 in the efforts of making sure that those people were heard and were part of the process, and that their votes would be considered more seriously in the elections to come. We hope that these maps will be adopted so that we will make sure that those people get their representation they need. And in particular, as a Vietnamese American living in nearby Winter Park, the city of Westminster means a lot to me and my culture and my family and the community I'm involved in. So I want to make sure that the people there are able to preserve that culture, and that the people that are at risk, that are underserved in the city, are able to get that housing. Thank you. All right, so do we have any speaker for district map before I ask for 5 district map? Bây giờ sắp So sửa this bàn is the qua, last call. If anybody else would like to speak, please raise your hand. bây giờ sắp bàn qua 5 địa hạt, Khải Sa phát Đây biểu là 5 cái địa cơ hội hạt. cuối cùng để cho những người nào muốn phát biểu về cái bản đồ mà bao gồm 4 khu dân cử hay khu bầu cử đó thì quý vị có thể phát biểu bây giờ, còn không sau này chúng tôi sẽ nói về cái bản đồ mà có 5 khu vực dân cử. Xin cảm ơn. Thank you. Alright, I don't see any hand raised for 4 district maps, so now I'd like to ask any member from the public have any comment for 5 district map. So our first speaker would be Terry Rains. Good evening. This testimony is about the draft 5 district maps. Most of these 5 district draft maps would be a vast improvement over the current 4 district map, which again should never have been adopted by this council in 2019. Having 5 districts will greatly improve the diverse representation opportunities for our residents. But creating a 5 district map using the same reasoning as the 4 district map is a bit challenging, especially not having the interactive tool or the demographic percentages available to us until the map submission deadline, until after the map submission deadline. I think ultimately the best 5 district map will be one that incorporates characteristics from several of these draft maps. Each of these 5 district draft maps have pluses and minuses, and none are perfect, at least not yet. I like maps 501 and 502 and 504 visually. District 3 in each of these maps is centered around the city's recognized central point, Beach Boulevard. All of the districts in these 3 maps are contiguous, compact, run north-south consistently, are easy to understand, and are similar sized geographically. The thing using west in District 5 on maps 501 and 502 actually preserves the integrity of the neighborhood west of Pensacola Street and east of Burning Tree Street between St. Andrews Avenue and Palos Verdes Avenue. All districts are majority minority districts, and there is no packing of any minority group into a single district. However, none of these 3 maps keep both sides of Bolsa Avenue between Magnolia Street and
Brookhurst Street, aka Little Saigon, entirely in a single district, but they do come close to doing so. On the other hand, map 503 submitted by the Westminster Redistricting Coalition and map 505 submitted by NDC do keep both sides of Bolsa Avenue between Magnolia and Brookhurst, aka Little Saigon, in a single district. District 4 in map 503 and District 5 in map 505. 4 of the 5 districts have a district with an Asian voting population of 70% or above, with District 5 of map 505 at the highest with 74%. As mentioned earlier, Vietnamese voters must be provided a distinct advantage and real opportunity to elect representatives to represent their unique interests in the Little Saigon area. Map 503 has the highest concentration of mobile home parks. The 503, the highest concentration of mobile home parks in a single district, with 47% of the city's parks in District 4, followed by 41% in District 5 of maps 501, 502, and 504. All 5 maps preserve the highest concentration of lower-income Hispanic Latino households around Sigler Park in District 2, with Hispanic Latino citizen voting age populations of 28 to 29%. NDC's map 505 appears to be an anomaly compared to the other maps, both in design and demographics. The way that the districts are numbered seems really odd reading left to right. The entire 405 corridor is just in 2 districts, 1 and 3. District 3 is virtually twice the size geographically of District 4 and is spread out over most of the southernmost portion of the city. A candidate for District 3 would be at a distinct disadvantage having to campaign over such a broad geographic area compared to candidates in other districts. District 3 also awkwardly reaches for and pulls Westminster Mall on the west side of the city into a district primarily based on the east side. District 3 also creates a second wealthy white district with a white voting age population of 33% in addition to District 1 at 48%, and household incomes over $75,000 at 51% in addition to District 1 with 59%. Now this could conceivably be challenged by voter rights activists. It would be great news, though, for the often ignored white minority voters in this city. I urge Council to adopt a 5-district map that is most consistent in appearance, methodology, and reasoning with whatever 4-district map Council chooses to adopt and vice versa. Regardless of what is decided tonight for item 6.1, whether to include a 5-district map with the June elective mayor ballot measure or not, it is imperative that this council discuss and adopt a 4-district map at the same time they adopt a 5-district map. There should be reasonable consistency and similarity in the thought process, methodology, and reasoning for selecting a 4-district map as selecting a 5-district map to the extent possible. In my opinion, the city attorney's office and staff have really dropped the ball in this redistricting process. There have been countless delays, errors, and omissions, and an overall lack of responsiveness and transparency to the public. In other words, too little, too late. Remember the old saying, lack of planning on your part does not constitute an emergency on our part, except that it has, which is unacceptable. Whichever map this council adopts, it is us, the voters and residents of this city, that will have to live with it for the next 10 years. Keep in mind, selecting a map must have nothing to do with your personal political agendas or where you live or your political aspirations. State law actually forbids considering incumbent impacts. I implore each and every one of you to take this process seriously, do your homework, study the maps, ask a lot of questions, and most importantly, listen to us, the people of this city. It is your job to serve us, not the other way around. Thank you. Chức vụ của mình khi mà mình ra ứng cử trong tương lai. Okay, our next speaker is Kai Mendel. Hi. Yes, first of all, I'd like to thank and commend Council Member Taido for proposing switching to a rotating mayoral system, and Council Members Kimberly Ho and Vice Mayor Carlos Menzo for supporting it. And I hope you all will do your best to put this measure on the ballot in June this year, so voters can decide if they want to keep electing their mayor directly or not this November. I hope you all find it deep in yourself to come to a just and wise decision to pick a map, or for now 2 maps, that would give us the chance to vote for our
council members, representatives that would represent all of our residents logically, fairly, and effectively. Happy Lunar New Year. Wishing everyone a healthy, happy, and prosperous Year of the Tiger. God bless. Thank you. All right. So do we have any other speaker? So this is the last call. If anybody else would like to speak, please raise your hand. Nếu có quý vị nào còn muốn phát biểu. Ok, nếu vậy là Khải cũng là người cuối cùng phát biểu. Nếu vậy Khải cũng xin ngưng chương trình đây, tại vì Khải nghĩ Khải cần phải đi chợ mua một ít đồ cho mấy con cún ở nhà, cũng như một ít đồ với mua cái hot drive để mà chuyển mấy cái file, mấy cái clip. Bây giờ máy Khải, cái camera với máy nó chật hết rồi, không còn chỗ chứa nữa. Khải phải đi mua để chợ nó đóng, đi mua cái external hot drive. Rồi nha, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình tới. Thank you, Mayor. I have a question for Dr. Levitt. Ai xui miệt ấy ghé về thăm, bún cá phở quyên vẫn mãi thèm. Hầm rục xương cá ngọt liệm, chả cá vàng tươi ngon giòn, nước lèo bốc khói thơm ngát, tương hành chanh ớt. Chị mời em ăn tô bún cá chứa chan tình người. Xin mời quý vị đến với phở quyên, ăn một lần lại muốn ăn thêm. Phở quyên 714 896 0928 896 0928.